Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tận thế đêm mưa nước lớn như chút nước. Trong nhóm cư dân bỗng có người nhắn tin. Tôi đến từ năm 2026. Cơn mưa này chưa từng dừng lại. Ngày tận thế đang đến. Mọi người mau tích trữ đồ. Mọi người đều nghĩ hắn đang đùa giỡn. Không ai tin cả, nhưng hắn nói tiếp. Hôm nay tại căn hộ 1203 sẽ xảy ra một vụ án mạng. Nữ chủ nhân sẽ bị bạn trai ném từ trên lầu xuống. Mà tôi thì sống tại căn 1203. Bên ngoài mưa gió dữ dội. Kính cửa sổ bị hạt mưa đập vào phát ra tiếng rào rào. Tôi cầm một cốc sữa nóng, nằm trên ghế sofa lướt điện thoại. Nhìn thấy có người trong nhóm cư dân nhắn tin. Láng giềng, tôi đến từ năm 2026. Cơn mưa lớn này chưa từng dừng lại. Ngày tận thế đã đến. Mọi người mau tích trữ đồ tự cứu mình. Nhóm bỗng yên lặng một lúc. Sau đó lập tức náo nhiệt lên. Nửa đêm lại đăng mấy tin vô vị thế này. Có phải thấy mình đẹp trai hơn Tinh Thiên Trụ không? Láng giềng tương lai, có thể cho tôi số số ngày mai không? Người tốt một đời bình an. Người trên lầu chuyển cho tôi 1 vạn. Tôi sẽ nói cho ngươi, dù tôi có đến từ năm 2025 đi nữa, nhớ viết rõ ràng hơn hắn. Chuyện hoang đường thế này, đương nhiên là không ai tin rồi. Cư dân thì chỉ toàn đùa giỡn lung tung. Nhưng hắn không nản chí, liên tục gửi mấy đoạn tin dài, nói rằng trong 2 năm tới, hầu hết đất nước sẽ bị nhấn chìm. Còn Côn Minh chúng tôi thì ở độ cao lớn. Đặc biệt là khu dân cư chúng tôi lại nằm ở phía bắc Côn Minh, nơi có địa thế cao hơn, thậm chí còn an toàn hơn. Mọi người chỉ cần tích trữ đủ vật tư, chờ tàu cứu hộ lớn của Lục Phiên Môn đến, là có thể sống sót qua ngày tận thế. Xin mọi người mau ra ngoài mua vật tư, chuẩn bị đủ thức ăn và thuốc men. Tối nay sau 7 giờ lượng mưa sẽ tăng mạnh, chuyển từ mưa lớn thành mưa đặc biệt lớn, kéo dài liên tục suốt 2 tháng, lúc đó ra ngoài sẽ rất bất tiện. Sau này, những trận mưa đặc biệt lớn như thế này sẽ kéo dài 2 tháng, sau đó chuyển thành mưa nhỏ, rồi lại mưa thêm 1 tháng nữa. Mọi người nhất định phải tranh thủ thời gian này. Sau đó, người gọi là Phương Chu này gửi tiếp một danh sách dài các vật tư cần thiết. Ngoài các đồ dùng sinh hoạt, còn có hạt giống, chậu nhựa dùng để trồng cây, năm. Tôi buồn cười đưa đoạn tin nhắn này cho bạn trai xem. Ngươi xem người này điên rồi phải không? Từ Trang không biết đang nói chuyện điện thoại với ai. Tiện thể liếc qua màn hình điện thoại một cái, chắc 8 phần là ông chủ siêu thị trước cửa rồi. Suốt ngày bán hàng giả, kinh doanh thì ế ẩm không chịu được. Giờ nghĩ ra chiều này đúng là thiên tài marketing. Rất nhiều cư dân cũng nghĩ như vậy. Còn có người trực tiếp nhắn trong nhóm A cùng ông chủ siêu thị. Lão Lý, áo giáp của ngươi rơi rồi. Áo giáp gì chứ? Không phải tôi cần làm vậy sao? Tôi nói này, đồng chí Phương Chu, nếu ngươi muốn giúp tôi bán hàng thì cũng phải bịa lý do hay hơn chứ. Nói gì mà sau 7 giờ lượng mưa sẽ tăng. Giờ đã 6 giờ 50 phút rồi. Bên ngoài mưa đã tạnh rồi. Vợ tôi đang thay giày, chuẩn bị ra ngoài nhảy múa quảng trường đây. Tôi bước tới bên cửa sổ nhìn. Trên kính chỉ còn một lớp sương mù trắng mờ. Không giống như trước. Nước mưa chảy thành từng dòng lăn dài xuống. Tôi cười lắc đầu, đẩy cửa sổ ra. Quả nhiên, mưa đã tạnh rồi. Dưới lầu có người ra ngoài. Từng nhóm nhỏ đang đi trên lối đi. Không ai mang ông cả. Người này không biết đang nghĩ gì. Gửi nhiều tin nhắn như vậy chỉ để bịa một lời nói dối mà 10 phút sau sẽ bị bóc mẽ. Lời nói dối, thật là nhàn rỗi. Tôi không đọc tin nhắn trong nhóm nữa, dựa vào cửa sổ lướt video. Đột nhiên vang lên một tiếng động lớn, cho đến khi tia chớp rơi xuống, bầu trời bỗng lóe sáng. Tay tôi cầm điện thoại run lên. Ngay sau đó, bầu trời như bị thủng một lỗ lớn. Gió cuồng loạn nổi lên, mưa như chút nước, dòng nước không ngừng đổ xuống như thác, đập vào kính cửa sổ, bắn tung lên những mũi tên nước. Tay tôi cuống cuồng giữ, nắm lấy tay cầm và cố đóng cửa sổ lại. Chỉ trong vài giây ngắn ngủi, tóc tôi đã ướt hết. Trên sàn gần cửa sổ cũng đọng một vũng nước nhỏ. Tôi run rẩy cầm điện thoại lên xem. Chỉ thấy màn hình hiển thị đúng 7 giờ tối. Người tên Phương Chu đó, hắn thực sự nói đúng. Tôi mở nhóm WeChat ra xem. Các cư dân đã náo loạn cả lên. Thực sự đang mưa lớn. Trời ơi, chẳng lẽ thực sự có xuyên không? Có ngày tận thế sao? Mọi người đừng hoảng. Có thể hắn làm việc tại cục khí tượng, hợp tác với ông chủ siêu thị tích trữ hàng. Nhưng dự báo thời tiết chỉ nói là trời âm u mà. Cục khí tượng khi nào chuẩn đến mức có thể chính xác từng giờ từng phút
Ông chủ siêu thị không chịu thua, ra mặt chửi. Chửi cái gì chứ? Nhà tôi thiếu chút hàng tồn này à? Đồng chí Phương Chu này, ngươi có thể nói thêm một chuyện để chứng minh bản thân không? Ngươi nói đúng thêm một chuyện nữa, tôi sẽ đóng cửa siêu thị. Không bán đồ nữa, để lại cho nhà tôi dùng. Đến ngày tận thế rồi. Sau đó mọi chuyện trở nên hỗn loạn. Tôi còn nói các ngươi cũng không tin đâu. Ồ, hình như thực sự có một chuyện. Tôi vừa nhớ ra rồi. Trong khu của chúng tôi tối nay sẽ xảy ra một vụ án mạng. Còn được lên tin tức, nữ cư dân căn 1203 tòa nhà số 3 bị bạn trai ném xuống từ giường, tử vong tại chỗ. Tôi chợt đứng tại chỗ, tim như ngừng đập. Căn 1203, đó chẳng phải nhà tôi sao? Anh Ngưu. Tôi gọi ngươi mãi sao không trả lời? Ngươi đang nghĩ gì thế? Tầm nhìn bị che khuất. Một chiếc khăn bỗng phủ lên đầu tôi. Từ Trang đưa ly sữa nóng vừa rồi vào tay tôi. Cẩn thận cảm lạnh. Mau uống hết sữa đi. Rồi đi tắm nhanh lên. Nhìn ngươi như con gà rơi xuống nước vậy. Trời mưa lớn quá rồi đó. Tôi đáp lời, nhận lấy ly sữa. Không dám nhìn vào mặt Từ Trang, vội vàng chạy vào phòng tắm, tiện tay đặt cốc sữa lên bồn rửa. Từ Trang sẽ đánh tôi, sao có thể được? Chúng tôi đã bên nhau 3 năm rồi, chưa từng cãi nhau lớn. Đến cả bạn thân tôi cũng nói, Từ Trang là người đàn ông điềm tĩnh nhất mà họ từng gặp. Hắn làm sao có thể đánh người được? Tay tôi cầm điện thoại hơi run. Các cư dân trong nhóm cũng rất sốc. Thật sự có án mạng sao? Chuyện như thế không thể nói bừa được. Căn 1203 không có bạn trai mà. Tôi sống ngay bên cạnh. Là một cô gái khá nhút nhát. Tôi chưa từng thấy ai đến nhà cô ấy cả. Tôi bỗng giật mình nhận ra người khác không thể biết chuyện của Từ Trang. Tôi mới chuyển đến khu này được 3 tháng, không có mối quan hệ thân thiết với hàng xóm. Từ Trang do tính chất công việc thường xuyên đi công tác, ở công ty cũng làm thêm đến 2-3 giờ sáng. Vì thế mỗi lần hắn đến đây cũng chưa từng gặp hàng xóm bên cạnh. Vậy Phương Chu làm sao biết được cô ấy có bạn trai? Chi tiết cụ thể tôi cũng không nhớ rõ. Hình như bạn trai cô ấy đã bỏ thuốc ngủ vào sữa của cô ấy, chờ cô ấy ngủ rồi ném xuống. Lúc đầu còn giả vờ là tự sát. Dấu vân tay cũng được lau sạch. Sau đó cảnh sát điều tra mấy ngày mới phát hiện. Nghe nói cô gái này là con nhà giàu, còn bạn trai cô ấy nghiện cờ bạc. Tôi vừa uống sữa, vừa lướt màn hình chat. Thấy dòng tin nhắn đó, tôi sợ đến mức tay run, chiếc cốc rơi xuống đất, phát ra tiếng vỡ ton. Từ Trang mở cửa bước vào, thấy tôi trong bộ dạng đó. Hắn thở dài bất lực, sao ngươi lại lòng ngóng thế này? Ngươi đi tắm trước đi, tôi sẽ hâm nóng lại ly sữa. Giọng tôi run rẩy, nhìn chằm chằm vào mặt Từ Trang. Đừng rót thêm, tôi không muốn uống nữa. Sao lại thế được? Uống sữa trước khi ngủ giúp ngươi dễ ngủ hơn, nghe lời đi. Từ Trang nhìn quanh, dọn dẹp những mảnh vỡ trên sàn rồi rời đi. Hắn vừa đi, tôi lập tức chạy vào nhà tắm và khóa cửa. Tôi dựa lưng vào cửa, hơi thở gấp gáp, tim đập thình thịch không ngừng. Tôi không phải con nhà giàu, nhưng thời gian gần đây tôi đầu tư chứng khoán phái sinh, kiếm được một khoản tiền lớn. Chuyện này không ai biết cả, chỉ có Từ Trang. Ngày tôi bán hết cổ phiếu, tôi mua cho hắn một đôi giày thể thao mà hắn rất thích. Lúc đó, hắn cười hỏi tôi có phải phát tài không. Tôi đùa rằng tôi là con nhà giàu giấu mặt, không ngờ đúng không? Không ngờ đúng không? Điện thoại rung liên tục. Hàng xóm trong nhóm đang a còng tôi. Căn 1203 ơi, ngươi có phải là con nhà giàu không? Nói gì đi chứ? Chắc không phải đâu. Con nhà giàu thì đâu cần thuê nhà. Ngươi có đọc tin không? Cẩn thận bạn trai người đó, không chừng người đã bị bạn trai hại rồi. Căn 1202, ngươi qua xem thử đi. Lỡ hắn đang ra tay thì sao? Chúng tôi còn cứu được một mạng người. Tận thế rồi, quan tâm mạng người làm gì? Tôi đi vào trung tâm mua đồ đây. Dựa theo kiểu mưa này, ngày mai chắc ra ngoài không nổi. Hạt mưa đập vào kính cửa sổ rào rào, làm người tôi thêm bất an. Tôi áp mặt vào kính nhìn ra ngoài. Quả nhiên thấy vài chiếc xe từ bãi đỗ dưới tầng hầm lái ra. Nếu những gì Phương Chu nói là thật, tôi không chỉ phải tìm cách thoát khỏi tay Từ Trang, mà còn phải tranh thủ thời gian ra ngoài mua vật tư. Khi tôi đang hoang mang không biết làm gì, 1202 gửi tin nhắn riêng cho tôi. 1203, ngươi ở nhà không? Mở cửa đi, tôi qua xem tình hình.
Căn 1202 có một cặp vợ chồng và một cậu bé. Người chồng hơn 40 tuổi, cao lớn vạm vỡ, mỗi sáng đều ra ngoài chơi bóng rổ. Bình thường gặp tôi cũng rất thân thiện. Với vóc dáng nhỏ con của Từ Trang, chắc chắn không phải đối thủ. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn nhiều. Trả lời tin nhắn, tôi với bạn trai đều ở nhà, ngươi qua đi. Ngươi qua đây đi, tôi vội vàng chạy ra mở cửa. 1202 cầm theo một cây gậy bóng chày, đứng cảnh giác ở cửa. Từ Trang mang một cốc sữa từ bếp bước ra. Ngạc nhiên hỏi, ngươi là ai? Có chuyện gì sao? Thấy cốc sữa đó. Mắt người đàn ông 1202 lập tức nheo lại. Tôi liếc mắt ra hiệu cho hắn. Hắn gật đầu, miệng cố nặn ra một nụ cười. Tôi là hàng xóm 1202. Tôi họ Trương, vợ tôi đang nấu bánh chèo. Nhà ngươi có giấm không? Có, vào đi. Tôi lấy cho ngươi một bát. Tôi ra hiệu cho 1202 theo tôi vào bếp. Hắn siết chặt cây gậy bóng chày, đảo mắt nhìn khắp nhà. Sao chưa bao giờ thấy bạn trai ngươi vậy? Hắn thường tăng ca, về muộn. Tôi cố giữ bình tĩnh rót giấm, nhưng đầu óc đã rối tung như tơ vò. Nói thật, đến giờ tôi vẫn không hoàn toàn tin lời Phương Chu. Xuyên không hay tận thế nghe đều quá hoang đường. Nhìn sao cũng giống cốt truyện tiểu thuyết. Nhưng nếu là giả, sao hắn lại biết rõ tình hình của tôi như vậy? 1202 hạ giọng nói, tôi có một ý này. Ngươi gọi bạn trai ngươi ra đây trước, hắn đi cùng tôi mua vật tư. Còn ngươi ở nhà gọi cảnh sát, chờ hắn quay về, cảnh sát sẽ thẩm vấn hắn. Dù không phải giết người, cờ bạc cũng là phạm pháp mà. Tôi sáng bừng cả mắt, không ngờ 1202 trông thô ráp, mà đầu óc lại rất nhanh nhạy. Cách này thực sự tốt, vừa tranh thủ được thời gian mua vật tư, còn có thể thử lòng Từ Trang, lại bảo đảm an toàn cho tôi. Một mũi tên trúng 3 đích. Tôi lớn tiếng hơn, thật không vậy? Mưa lớn suốt tháng sau. Từ Trang, chú Trương nói, vừa nhận được thông báo cảnh báo thiên tai từ cục khí tượng. Hai người đi xe mua chút đồ về dự trữ đi. Trời mưa lớn thế này, vài ngày nữa không ra ngoài được đâu. Từ Trang đang xem tivi, không thèm quay đầu lại. Bao giờ dự báo thời tiết chính xác vậy? Lại còn dự trữ đồ. Đợt trước mua gạo vì dịch còn chưa ăn hết. Ai ra, đi mua đi mà. Cất đó cũng không hỏng. Dùng thẻ của tôi đi quẹt, mua nhiều chút. Gạo, dầu, mì, thuốc men đều cần. Tôi sao chép tin nhắn của Phương Chu, ghi thêm số lượng vào, rồi gửi cho Từ Trang. Hắn giật mình, wow, nhiều vậy sao? Tiểu Ngư, ngươi làm quá rồi đấy. Thật quá đáng. Chú Trương chen ngang, không hề. Ngươi xem, nhiều cư dân đã ra ngoài rồi. Tôi cũng mua nhiều thế này. Đi thôi, tiểu huynh đệ, chúng tôi cùng đi. Chú Trương nắm chặt tay Từ Trang, kéo hắn ra cửa. Chúng tôi cùng đi. Chú Trương nắm chặt tay Từ Trang, kéo hắn ra cửa. Từ Trang không tình nguyện, nhưng cũng không dám cãi lại. Sau khi Từ Trang rời đi, tôi lập tức lấy điện thoại ra gọi cảnh sát. Nhưng ngay lúc đó, Phương Chu lại gửi cho tôi một loạt tin nhắn riêng. Những dòng chữ trên màn hình khiến tôi tái mặt. Đầu óc tôi một lần nữa choáng váng. Căn 1203, ngươi còn ở đó không? Hình như tôi nhớ nhầm rồi. Không phải bạn trai ngươi ra tay, mà là hàng xóm bên cạnh. Hình như cũng không phải. Để tôi nghĩ kỹ lại. Lúc đó tình hình rất hỗn loạn. Cảnh sát không công bố chi tiết vụ án. Trong khu ai cũng đồn đoán đủ điều. Hình như nói chú hàng xóm động lòng tham, vào nhà làm bậy, rồi đẩy ngươi xuống. Cũng có người nói bạn trai vì tiền mà ra tay. Hai phiên bản này đều có người kể, tôi không chắc. Tôi không thể nói chuyện này trong nhóm. 1202 đang ở đó. Ngươi tự liệu mà ứng phó. Tôi ôm ngực, ngồi phịch xuống ghế sofa, đầu óc rối tung như tơ vò. Có vài lần tôi mặc váy ngắn. Ánh mắt chú hàng xóm nhìn tôi, quả thực khiến tôi cảm thấy khó chịu. Nếu hắn mới là kẻ giết người, thì Từ Trang ra ngoài với hắn chẳng phải rất nguy hiểm sao? Hắn rớt Từ Trang trước, rồi quay về xử lý tôi. Khoan đã, Từ Trang còn mang theo chìa khóa nhà. Tôi vừa sợ vừa lo, tim đập thình thịch. Ngay lúc đó, tôi nghe thấy tiếng bước chân nhẹ trước cửa phòng, sau đó là tiếng chìa khóa tra vào ổ khóa. Một tiếng cạch vang lên nhẹ nhàng. Cánh cửa mở ra, người đứng ở cửa ngẩng đầu lên, nhìn tôi và mỉm cười. Là chú Trương hàng xóm. Tại sao hắn lại có chìa khóa của Từ Trang? Thấy vẻ mặt ngạc nhiên của tôi, chú Trương rút chìa khóa ra, thuận tay đóng cửa phòng lại. Ánh mắt hắn lướt qua đôi chân của tôi không ngừng.
Bây giờ trời nóng, ở nhà tôi chỉ mặc váy. Tôi bất an lấy gối ôm che lên đùi mình. Giả vờ bình tĩnh cầm điện thoại lên, giơ lên cao. Chú Trương, tôi vừa báo cảnh sát. Cảnh sát nói 5 phút nữa sẽ đến. Còn Từ Trang thì sao? Chú Trương nói với vẻ thẳng thế. Bạn trai ngươi quên lấy chìa khóa xe. Hắn nhờ tôi lên lấy. Hắn đang đợi dưới lầu, thang máy hỏng rồi. Chàng trai trẻ không muốn leo 10 mấy tầng. Thể lực của giới trẻ ngày nay thật tệ. Ngươi yên tâm, có chú ở đây chắc chắn sẽ bảo vệ ngươi. Chú Trương đi đến bên ghế sofa, ngồi sát bên cạnh tôi. Hắn giả vờ lục tìm chìa khóa xe trên bàn trà. Cơ thể hắn áp sát vào người tôi. Một luồng hơi nóng tràn tới cơ thể tôi. Tôi không thoải mái, nhích người qua bên cạnh. Bỗng nhiên, tôi nhận ra phía bên trái bắp chân mình có một vết đỏ nhỏ như máu. Đồng tử tôi giãn to, tim đập mạnh lên. Chú Trương mặc quần sáng màu. Bên phải quần hắn ướt sũng. Tôi tưởng là do mưa dưới lầu, nhưng hóa ra đó là vết máu. Chắc chắn Từ Trang đã xảy ra chuyện. Em gái, chìa khóa xe của ngươi để đâu? Bạn trai ngươi đúng là vô tâm. Ngươi xinh đẹp thế này, lại dám để tôi lên một mình. Tôi nói này, bất kể hắn có thật sự muốn đánh ngươi hay không, hắn chắc chắn chẳng có nhiều tình cảm với ngươi nữa đâu. Chú Trương giơ tay lên, định đặt tay lên đùi tôi. Tôi lập tức đứng dậy, nhanh tay nhặt chìa khóa xe trên bàn trà. Đưa chìa khóa cho hắn. Chìa khóa đây. Chú Trương, hình như tôi nghe thấy tiếng còi cảnh sát. Lát nữa cảnh sát đến, tôi nên nói gì đây? Chú Trương quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ. Ngoài trời mưa lớn hơn, những hạt mưa đập vào cửa sổ, mờ mịt như một bức tranh cổ. Âm thanh bên ngoài nghe mơ hồ và xa xôi. Nói gì thì tùy ngươi. Tôi đi mua đồ trước. Mưa lớn thế này, lát nữa đường ngập nhiều hơn thì không ra ngoài nổi đâu. Chú Trương nhận chìa khóa xe, lại lén nhìn đôi chân tôi vài lần. Em gái, ở nhà đợi chúng tôi. Sau khi chú Trương rời đi, tôi lập tức lao tới khóa trái cửa phòng, gọi điện cho Từ Trang. Gọi liên tục vài cuộc, đều hiện không có người nghe máy. Chắc chắn Từ Trang đã xảy ra chuyện. Mắt tôi đỏ hoe, tay run rẩy gọi điện báo cảnh sát. Không ngờ cảnh sát sau khi nghe máy lại tỏ vẻ nghi ngờ lời tôi nói. Hàng xóm giết bạn trai ngươi, hiện trường vụ giết người ở đâu? Lái xe đi rồi, ngươi báo địa chỉ khu nhà và biển số xe trước. Tôi kiểm tra camera giám sát. Sau khi kiểm tra, cảnh sát nói vài câu trách móc tôi. Tôi thấy xe biển số đuôi 888. Camera cho thấy trên xe có 2 người. Ngươi xem ảnh tôi gửi trong tin nhắn, xem có phải bạn trai ngươi và hàng xóm không. Trong ảnh, Từ Trang đang lái xe, chú Trương ngồi ghế phụ. Hai người không biết đang nói gì, cười rất vui vẻ. Tôi hoàn toàn sững sờ. Từ Trang không sao, vậy máu trên người chú Trương từ đâu ra? Tại sao Từ Trang không nghe điện thoại của tôi? Cô gái, đừng lúc nào cũng nghi ngờ linh tinh, lại còn nói tận thế gì đó. Hôm nay mưa lớn thế này, tôi nạn xe khắp nơi. Điện thoại báo cảnh sát chưa bao giờ ngừng. Đừng chiếm dụng tài nguyên báo án lung tung, làm chậm trễ những người thực sự cần được giúp đỡ. Cảnh sát dạy bảo tôi một trận, rồi cúp máy. Sau khi bị trách mắng, tôi lần đầu tiên bắt đầu nghi ngờ Phương Chu. Có phải hắn mới là kẻ lừa gạt? Không hề có tận thế, cũng không có vụ giết người nào. Tôi mở nhóm cư dân, thấy Phương Chu lại gửi vài đoạn tin nhắn dài, hỏi tôi tình hình hiện tại ra sao. Tôi đang định trả lời hắn. Hàng xóm và bạn trai tôi đều ra ngoài mua vật tư, gõ được mấy dòng chữ, bỗng thấy có gì đó không ổn. Nếu Phương Chu đang lừa tôi, liệu có phải hắn chính là kẻ có ý đồ xấu? Hắn đã tìm cách khiến hàng xóm và bạn trai tôi rời đi để dễ bề ra tay với tôi. Tôi không dám trả lời tin nhắn của hắn nữa. Phương Chu dường như đoán được suy nghĩ của tôi, gửi thêm vài tin nhắn. 1203. Ngươi không phải đang nghi ngờ tôi chứ? Tôi không hề nói dối. Tối nay gió lớn, tôi nhớ hơn 10 giờ một chút, cửa kính lùa ban công nhà một cư dân tầng cao sẽ bị gió thổi ngã, rơi xuống làm bị thương chó cưng nhà họ. Phương Chu vừa gửi tin không lâu, chủ nhà 1813 đã lên nhóm mắng chửi. Cửa kính tôi đặt làm hơn 30.000. Chất lượng kiểu gì thế này? Nhìn nhà tôi mà xem thành ra cái gì? Nhưng ai chưa lắp cửa sổ tránh ngay cái cửa hàng Hán Hộ Môn sáng này. Trong ảnh, cửa kính lùa ban công đổ lên ghế sofa, dưới đất đầy mảnh kính vỡ và nước mưa. Phòng khách hỗn độn không chịu nổi, còn một chú chó nằm cạnh đó. Bên chân có một vết máu nhỏ. Giữa đêm hôm khuya khoắt,
Tôi còn phải đưa cục cưng của mình đi viện. Các hàng xóm làm chứng giúp tôi. Tôi phải bắt cửa hàng cửa sổ bồi thường tổn thất tinh thần. Chủ nhà 1083 tiếp tục chửi rủa. Tôi chẳng buồn xem. Phương Chu nhắn tin riêng, liên tục đảm bảo những gì hắn nói đều là sự thật. Tôi ở ngay tòa đối diện nhà các ngươi. Hơn 10 giờ tối. Tôi tận mắt thấy ngươi bị người tôi đẩy xuống từ cửa sổ. Tôi nhìn xuống điện thoại. Nhưng bây giờ đã là 10 giờ 10 phút rồi. Từ Trang và chú Trương vẫn chưa quay về. Không thể nào, nếu họ không ở đây, chắc chắn trong nhà còn có người khác. Nhìn dòng tin nhắn này, tôi lạnh sống lưng, nổi da gà khắp người. Ngay lúc đó, tôi nghe thấy một tiếng ầm lớn từ nhà bếp. Dường như có vật nặng rơi xuống đất.